Thầy chào các em. Hôm nay ta tiếp tục cái phần hình không gian qua phần khối chóp tứ giác. Khối chóp tứ giác cái phương pháp làm nó cũng giống như là khối chóp tam giác, nó cũng không khác gì cả. Nó chỉ khác cái chỗ là đẩy là tứ giác chứ không phải tam giác giống như phần trước. Rồi, để minh họa cho phần này, ta xét qua ví dụ thứ nhất là trích trong đề khối B năm 2006 cho hình chóp SABCD có đáy là hình chữ nhật với AB bằng A, AD bằng A căn 2, SA bằng A và SA vuông góc với mặt phẳng ABCD. Gọi MN lần lượt là trung điểm của cạnh AD và SC, Y là giao điểm của BM và AC. Chứng minh mặt phẳng SAC vuông góc với mặt phẳng SMB. Ý thứ hai, tính thể tích khối chóp NANIB theo A. Ta tóm tắt đề bài cho là cái hình chóp đáy ABCD là hình chữ nhật, cạnh AB bằng A, cạnh AD bằng A căn 2, SA, đường cao SA này bằng A. Rồi, yêu cầu là chứng minh mặt phẳng SAC vuông góc với mặt phẳng SMB. Thì ở đây M là trung điểm của AD. Các em để ý nhìn hai cái mặt nè, SAC, rồi mặt phẳng thẳng đứng vuông góc, và mặt phẳng thứ hai là SMB, S bên M bên đây. Đấy, nhìn vào cái hình vẽ các em sẽ thấy ngay là buộc các em phải chứng minh BM vuông góc với lại SAC. Mà để chứng minh được điều này, ta thấy rõ ràng là BM nó đã vuông góc với SA rồi. Vậy thì chỉ còn chứng minh là BM vuông góc với là AC. Nhìn vào hình vẽ, cố gắng làm sao mà chứng minh cho được BM vuông góc với AC. Điều này không dễ tí nào. Nếu các em nhìn không ra được thì các em có thể vẽ hình ra. Đây, các em vẽ hình phát họa ra. Đây là hình phẳng nha. A nè, B nè, C, D. Cạnh này dài bằng A, cạnh này dài là A căn 2, M là trung điểm, nối nó lại M nè. Rồi nối lại AC lại thì chỗ này là Y nè. Đấy, vấn đề làm sao để chứng minh chỗ này vuông. Đấy, đây là một cái bài toán nó liên quan tới lớp 9 thôi. Tuy nhiên rất nhiều em lớp 12 học xong rồi nhưng mà biểu chứng minh chỗ này không ra. Như vậy thì không chứng minh được là cái góc Y ở đây vuông thì bài toán này ta sẽ bỏ ngay, không giải quyết được. Vậy thì chỉ còn một con đường nữa, đó là đi qua phương pháp giải bằng tọa độ. Nhưng mà trước khi qua phương pháp giải bằng tọa độ, thầy sẽ hướng dẫn các em về nhà chứng minh chỗ này vuông bằng cách như sau. Em lấy thêm một cái điểm M bên đây gọi là điểm K đây, là trung điểm của BC. Em nối lại thì em sẽ thấy ngay là cái BM và DK này song song với nhau. Do đó nó sẽ chia cái đoạn AC thành 3 đoạn bằng nhau. Đấy, vậy thì từ chỗ này em tính ra được độ dài của AI. Đấy, bằng 1/3 của AC. Sau đó em sử dụng cái hệ thức lượng mà đảo lại trong tam giác ABM. Em đi kiểm tra coi 1/AI bình phương nó có bằng 1/AB bình phương cộng 1/AM bình phương không. Nếu bằng thì tam giác này rõ ràng là vuông tại A và AI là đường cao. Đấy, các em đề nghị các em làm cho thầy chỗ này. Bây giờ thầy giải bài toán này bằng phương pháp tọa độ, tức là đề phòng lúc đi thi ta không chứng minh được cái góc Y này là vuông. Đấy, vậy thì ta sử dụng tọa độ, bài toán này nó có sẵn trên hình, các em giải quyết rất dễ dàng. Chỉ cần ta chọn A là góc tọa độ, ta kéo dài AB đặt là AX, kéo dài AD đặt là AI, kéo dài AS đặt là AZ. Rồi, như vậy khi có được tọa độ ta sẽ giải quyết bài toán toàn bộ rất là dễ dàng. Bây giờ ta giải như sau. Chọn hệ trục tọa độ. Như hình vẽ. Đây, bây giờ ta suy ra hết tất cả các tọa độ cần có trong bài toán này. Trong bài toán này chú ý cái câu thứ nhất chưa dính tới điểm Y, nhưng câu thứ hai là có điểm Y đó nha. Vậy bây giờ ta sẽ
khoan cái xét tới điểm Y đã. Bây giờ ta có được cái gì? Điểm A tọa độ là 0, 0, 0. Rồi, điểm B tọa độ là A, 0, 0. Điểm C tọa độ là hoành là A, tung độ là A căn 2, cao độ 0. Điểm D tọa độ là 0, A căn 2, 0. Rồi, điểm S tọa độ là 0, 0, A. Đấy. Bây giờ để chứng minh được hai cái mặt phẳng này mà vuông góc với nhau, ta cần điểm M. Điểm M là trung điểm của AD, cho nên điểm M ta có thể ghi ngay lập tức. Tọa độ của điểm M sẽ là 0, A căn 2 chia 2, 0. Rồi, bây giờ ta cố gắng lập pháp vectơ của mặt phẳng SAC và pháp vectơ mặt phẳng SMB. Mà pháp vectơ thì bằng tích có hướng của hai vectơ chỉ phương. Như vậy ta lập các vectơ ra. Ta có nè, SA hoặc là lập AS đi, AS cho nó dễ. AS vectơ tọa độ là 0, 0, A. Rồi, AC vectơ tọa độ là A, A căn 2, 0. Rồi, tiếp theo là đối với cái mặt SMB thì ta có thể lập vectơ là SB. SB, SB. Như vậy là A 0 trừ A. Rồi, và tiếp theo nữa là SM. SM tọa độ là 0, A căn 2 chia 2 và trừ A. Rồi, từ chỗ này ta suy ra tích có hướng. Tích có hướng giữa AS với lại AC. Ở chỗ này ta làm coi đây đi ha. Ta suy ra pháp vectơ của mặt SAC bằng tích có hướng giữa AS với lại AC. Rồi, bằng ở đây, xóa chỗ này đi, ta nhân từ từ thôi ha. Rồi, bây giờ coi hoành độ, ta che cái hoành đi, ta tính này. Như vậy là nó bằng trừ A bình phương căn 2. Trừ A bình phương căn 2. Rồi, tung độ che tung đi. Như vậy ta có là trừ A bình phương trừ nữa thành cộng. Như vậy ta được chỗ này là A bình phương. Rồi, cao độ che này đi. Như vậy ta tính ra 0. Rồi, tiếp theo pháp vectơ của mặt SMB bằng tích có hướng giữa SB với lại SM. Bằng đây SB SM. Bây giờ ta tính hoành độ bằng cách che hoành đi, ta sẽ có được là trừ là cộng A bình phương căn 2 chia 2. A bình phương căn 2 chia 2. Rồi, cao độ hoành độ tung độ ghi dấu trừ trước. Che này đi, ta tính chỗ này ra được là trừ A bình phương trừ nữa thành cộng. Như vậy chỗ này là cộng A bình phương. Tiếp tục cao độ che này đi, ta tính được là A bình phương căn 2 chia 2. Rồi, bây giờ ta nhìn hai pháp vectơ của hai mặt cần tính đã có. Giờ ta nhân lại coi nó bằng 0 không. Nếu bằng 0 tức là hai vectơ này vuông góc, có nghĩa là hai mặt phẳng đã vuông góc. Bây giờ ta nhân nhé. Nhân hai này cho nhau ta được là trừ A mũ 4. Ở đây là cộng A mũ 4. Vậy thì nó sẽ bằng 0. Từ chỗ này ta suy ra pháp vectơ của mặt SAC nhân với pháp vectơ của mặt SMB
là bằng 0. Đấy, hai pháp vectơ của hai mặt mà bằng nhân với nhau mà bằng 0, tức là hai pháp vectơ vuông góc, có nghĩa là hai mặt phẳng vuông góc. Vậy mặt phẳng SAC vuông góc với mặt phẳng SMB. Đấy, và ta đã chứng minh xong được hai mặt phẳng vuông góc, và đây cũng là mấu chốt để giải quyết bài toán này. Đấy, ta sẽ ngừng ý thứ nhất của ví dụ 1 ở đây. Rồi tiếp tục ý thứ hai, đó là tính cái thể tích của cái khối chóp ANIB. Các em lưu ý cái khối chóp này ANIB mà khi ta đang giải tọa độ thì ta cần cái tích hỗn tạp, không? Ta sẽ chọn ngay cái vị trí điểm A. Như vậy ta sẽ cần vectơ nè, AB, vectơ AI, vectơ AN. Đấy, mà tất cả các điểm này đều có, chỉ trừ cái điểm Y là chưa có tọa độ thôi. Vậy ta sẽ tìm ra tọa độ điểm Y. Chú ý điểm N tọa độ có, bởi vì nó là trung điểm của SC cho nên tọa độ N rất là đơn giản. Vậy cách tìm tọa độ điểm Y như thế nào? Có hai cách. Một, nếu như em biết sử dụng cái đường MB, BM đấy, song song với lại DK, em suy ra được là AI bằng 1/3 AC, em sẽ tìm ra được tọa độ điểm Y rất là nhanh chóng. Tuy nhiên, nếu như em đã nghĩ ra chuyện này thì em giải bài toán này bằng phương pháp hình học thuần túy, chứ không phải là dùng phương pháp tọa độ. Mà dùng phương pháp tọa độ tức là không nghĩ được chuyện này. Vậy thì để tìm tọa độ điểm Y bằng cách đơn giản thôi, đó là ta viết phương trình đường thẳng BM, viết phương trình đường thẳng AC và tìm tọa độ giao điểm Y. Thế thôi, ta làm từ từ nha. Thầy hướng dẫn các em cố gắng làm cho thầy các bước sau đây. Bước 1, cố gắng viết cho thầy phương trình tham số đường thẳng AC. Rồi, và phương trình tham số đường thẳng BM. Điều này rất là dễ dàng bởi vì tọa độ nó có sẵn, các em có thể thì viết, và từ đây em suy ra được Y là giao điểm của hai đường thẳng này, em giải tọa độ ra. Tọa độ điểm Y là A chia 3, A căn 2 chia 3 không. Rồi, các em cố gắng làm chuyện này ở nhà nha, rất dễ dàng thôi. Khi có được tọa độ điểm Y thì các em cố gắng suy ra được các cái vectơ. Rồi, vectơ mà cần làm ở đây đó là vectơ AI này. Rồi, vectơ AB này và vectơ AN. Ở đây thì nhắc lại một lần nữa, N là trung điểm của SC cho nên tọa độ rất là dễ dàng. Mọi chuyện này các em có thể làm được ở nhà rất là dễ, đề nghị các em tự làm nha. Và thầy ráp vô công thức. Thể tích của khối chóp ANIB bằng công thức là 1/6 giá trị tuyệt đối của tích hỗn tạp. Tích hỗn tạp thì em sử dụng 3 vectơ này, muốn vectơ nào nhân cũng được. Thầy lấy vectơ AB đem nhân với vectơ AN. Đấy. Rồi, đây là tích có hướng. Sau đó tích hỗn tạp với vectơ AI. Đấy. Tất cả này đều có số được tính ở bước trên, không? Tức là cái bước này là bước thứ hai đấy ha. Bước thứ hai là các em đi tính cắt cái này. Rồi, các em thay số vô và tính kết quả cuối cùng là ra được là A lập phương căn 3 chia cho 36. Rồi, đề nghị chi tiết các em thử làm ở nhà, cái việc này không khó khăn gì cả. Rồi. Rồi, như vậy qua bài toán này ta thấy mấu chốt bài toán khó nhất đó là chứng minh AI vuông góc với lại BI, tức là AC vuông góc với BM. Nếu làm được chuyện này thì bài toán giải quyết bằng hình học thuần túy rất dễ. Tuy nhiên hầu hết như thí sinh mà năm đó thi, thầy biết đó là không giải được chỗ này vuông. Cho nên những người nào mà giải quyết bằng phương pháp tọa độ thì giải được, còn không thì bế tắc bài toán này. Ta ngừng ví dụ thứ nhất ở đây. Ví dụ thứ hai, đây là trích trong đề thi khối B năm 2007. Cho hình chóp tứ giác đều SABCD có đáy là hình vuông cạnh A, gọi E là điểm đối xứng của D qua trung điểm của SA.
M là trung điểm của AE, N là trung điểm của BC. Yêu cầu đề bài chứng minh MN vuông góc với PD. Rồi, ý thứ hai là tính khoảng cách giữa hai đường thẳng MN AC theo A. Rồi, bây giờ ta vẽ phác họa sơ cái hình. Thì các em lưu ý là trong cái hình, trong đề bài nói rằng là E là điểm đối xứng của D qua trung điểm của SA. Bây giờ thầy gọi trung điểm của SA là P, và thầy nói tóm tắt như thế này. Tức là ta có PD bằng PE, điều thứ nhất. Thứ hai là M là trung điểm của AE, tức là ME bằng MA. Rồi, yêu cầu đề bài câu thứ nhất đó là chứng minh MN vuông góc với lại BD. Các em lưu ý BD đây và MN đây. Thế thì ở đây á, nếu như em đã có điểm P, có điểm M, các em nối PM lại và các em nhìn rộng ra một chút, tức là trong cái tam giác EAD, các em sẽ thấy ngay là cái MP này nè là song song và bằng một nửa của AD. Cho nên nó dễ hình dung cái chuyện là song song và bằng với lại NC, suy ra được tứ giác NCPM là hình bình hành. Hình bình hành tức là MN song song với lại PC. Ngoài ra dễ dàng chứng minh được BD vuông góc với mặt SAC, tức là BD vuông góc với lại PC. Để từ đó suy ra là BD vuông góc với MN, tức là kết thúc ý thứ nhất. Tuy nhiên, đó là khi nào em nhìn ra được cái hình bình hành NCPM mới dám nói như vậy. Còn nếu không nhìn được thì cũng là khó. Rồi, ý thứ hai, MN với lại AC và tính khoảng cách, thì rõ ràng phương pháp chung là buộc mình phải lập một cái mặt phẳng chứa một đường và song song với một đường còn lại. Nếu như ta sử dụng cái hình bình hành, ta sẽ thấy ngay là mặt phẳng SAC chứa AC và song song với MN. Lý do là MN song song với PC. Từ đây ta chỉ cần là tính khoảng cách từ điểm bất kỳ trên đường MN, điểm nào cũng được, đến mặt phẳng SAC là xong. Và ta có một cái lợi dụng ở đây, có một cái chỗ rất đặc biệt, đó là BO vuông góc với mặt phẳng SAC, tức là BO chính là khoảng cách từ điểm B đến mặt phẳng SAC. Vậy thì khoảng cách từ N đến mặt phẳng SAC nó bằng một nửa của BO, và đó cũng chính là khoảng cách cần tìm. Tức là nếu em nào giải bằng phương pháp hình học thuần túy là giải như thế. Tuy nhiên ở đây là thầy sẽ chỉ cho các em phương pháp giải bài toán này bằng phương pháp tọa độ thì giải như thế nào. Trước hết để ý đề bài cho là hình chóp tứ giác đều. Vậy thì nhắc lại tứ giác đều, đó là hình chóp tứ giác đều thì cái đáy bắt buộc phải là hình vuông, đó là ý thứ nhất. Thứ hai là cái hình chiếu của đỉnh bắt buộc nó phải tâm của hình vuông ở đáy. Đấy, đó là hai ý các em đừng có quên. Bây giờ thầy có OC với OB vuông góc với nhau thì kéo dài OC ra, kéo dài OB ra. Đấy. Thầy đặt cái tia OB là tia OX, thầy đặt cái tia OC là tia OI, và thầy kéo dài tia OS ra. Đấy. Đặt là tia OZ. Thế thì bây giờ chỉ cần tọa độ là ta sẽ giải quyết bài toán này một cách nhanh chóng thôi. Vậy tọa độ ở đây có được cái gì? Nhìn kỹ nha. Trước hết là ABCD là hình vuông cạnh bằng A, cho nên BD với lại AC nó sẽ bằng A căn 2. Vậy một nửa của đường chéo sẽ là A căn 2 chia 2, tức là ta có là OB nè, OA nè, bằng OB nè, bằng OC nè, bằng OD nè, bằng A căn 2 chia cho 2, tức là bằng một nửa của cái đường chéo. Đấy. Vậy thì từ chỗ này ta sẽ dễ dàng suy ra 4 cái tọa độ ABCD. Tuy nhiên cái tọa độ điểm S thì làm sao? Đấy. Ta chưa có cái đường cao OS. Như vậy để có được tọa độ điểm S, ta đặt cái đường cao OS bằng H nào đó. Đó tùy thích. Vậy thì làm như sau. Đặt OS bằng H lớn 0. Đấy. Và chọn hệ trục tọa độ như hình vẽ. Đây. Từ chỗ này ta suy ra được các cái tọa độ cần tính. Thứ nhất,
Rồi tôi ghi từ từ nha. Điểm nào dễ nhất là ghi trước. Điểm B đi. Rồi, B nằm trên trục hoành, có độ dài là A căn 2 chia 2. Như vậy B có tọa độ là A căn 2 chia 2, 0, 0. Rồi, điểm C nằm trên trục tung. Như vậy là 0, A căn 2 chia 2, 0. Rồi, điểm A là đối xứng của điểm C qua góc tọa độ, cho nên điểm A có tọa độ là 0 trừ A căn 2 chia 2, 0. Rồi, điểm D đối xứng với B qua góc tọa độ O. Như vậy điểm D là trừ A căn 2 chia 2, 0, 0. Rồi, điểm S là 0, 0. Độ dày cao là đặt là H. Bây giờ ta cần có là các cái tọa độ như sau nè. Tọa độ điểm P, tọa độ điểm E, tọa độ điểm M, tọa độ điểm N. Điểm N ghi trước. Điểm N là trung điểm của BC. Trung điểm của BC. Đây. Cho nên điểm N tọa độ là A căn 2 chia 4. Đây nhé. Rồi. A căn 2 chia 4, 0. Rồi, điểm N. Điểm P là trung điểm của SA. Đấy. Trung điểm của SA. S đây. A. Rồi. Như vậy điểm P tọa độ là 0 trừ A căn 2 chia cho 4, H chia 2. Rồi, điểm P có thì ta sẽ suy ra được điểm E. P là trung điểm của ED, cho nên hoành độ điểm E cộng hoành độ điểm D chia 2 thì bằng hoành độ của điểm P. Rồi, như vậy thì hoành độ điểm E sẽ là A căn 2 chia 2. Dễ dàng nhẩm thôi. Hoành độ này cộng hoành độ này chia 2 thì bằng hoành độ 0. Rồi, tiếp theo tung độ cộng tung độ chia 2 thì bằng tung độ của P. Như vậy tung độ của điểm E sẽ là trừ A căn 2 chia 2. Đây, nhẩm lại nè. Trừ A căn 2 chia 2 cộng với 0 chia 2 thì đúng là trừ A căn 2 chia 4. Rồi, tiếp tục đến cao độ. Cao độ của điểm E sẽ là H. Đây, lý do là nó cao bằng cái điểm S. Đấy, khi có điểm E rồi thì ta suy ra điểm M. Tọa độ M, M là trung điểm của E với A, EA, E đây, A đây nhá. Rồi như vậy hoành độ của M sẽ là A căn 2 chia 4. Rồi. Tung độ điểm E cộng với tung độ của điểm A mà chia 2. Đấy nhé. Như vậy là trừ A căn 2 chia 2. Rồi. Cao độ cộng cao độ chia 2 tức là H chia 2. Đây. Vậy bây giờ ta có nè, điểm M có, điểm N có, phải không? Điểm B có, điểm D có. Như vậy ta giải quyết câu thứ nhất khá dễ dàng. Rồi câu thứ hai tính khoảng cách. M có, N có, A có, C có, ta cũng giải quyết khá dễ dàng. Bây giờ ta giải quyết câu thứ nhất trước. Từ chỗ này ta có, ta tính vector Mn bằng vector Mn đây, vector Mn. Rồi, hoành độ 0, tung độ như vậy là 3A căn 3 chia 4, 3A xin lỗi căn 2 chia 4. Rồi, cao độ đây, trừ A chia 2, trừ H chia 2 ha. Trừ H chia 2. Rồi ta được là vector Mn. Tiếp theo là vector BD. Vector BD. Ta tính từ từ thôi. Đây. BD trừ lên. Như vậy ta được là trừ A căn 2. BD ha. 0 0. Đến đây em thấy dễ dàng suy ra được hai vector này nhân nhau bằng 0, bởi vì hoành nhân hoành 0 là tung nhân tung 0, cao độ nhân cao độ 0 nè.
Đấy, tức là ta suy ra vector Mn nhân với vector BD là bằng 0. Nói một cách khác, ta có được đường thẳng Mn vuông góc với lại BD. Đấy, và ta giải quyết xong ý thứ nhất của ví dụ số 2 này. Bây giờ ta qua ý thứ hai. Ý thứ hai là đi tính khoảng cách giữa Mn với lại AC. Đấy, thì lại một lần nữa các em lại gặp lại công thức tính khoảng cách giữa hai đường thẳng chéo nhau. Vậy ta phải lập tích hỗn tạp, không? Vậy đến đây ta có nè, Mn đã tính ở trên đây rồi. Bây giờ ta còn vector AC nha. Ta có vector AC bằng, rồi AC đây, AC như vậy là hoành độ 0, tung độ A căn 2, cao độ 0. Từ chỗ này ta tích hỗn tạp Mn AC, Mn AC, rồi bằng đây nha, nhìn từ trên này xuống dưới này hơi xa tí xíu, cố gắng nha. Như vậy hoành độ ta chia che cái hoành đi, ta sẽ tính này 0 AH căn 2 chia 2. Như vậy là AH căn 2 chia 2, đây là hoành độ nè. Rồi, tung độ ghi sẵn dấu trừ và ta che cái tung đi nè, ta che tung đi, ta sẽ tính. Rồi 0. Rồi, cao độ che cao đi nha. Như vậy ta tính này. Rồi 0 luôn. Đây, như vậy ta có được là tích có hướng. Vậy từ tích có hướng ta suy ra tích hỗn tạp Mn với lại AC. Sau đó tích với một vector trung gian, đó là vector lấy điểm M với điểm A, hoặc là N với điểm A đều được hết. Ở đây thầy lấy vector, để coi vector MA đi, hay là AM đều được. Như vậy thầy cần thêm một cái vector ở đây nữa nha, vector AM. Rồi thầy tính vector AM. Đây MA, AM tọa độ là A căn 2 chia 4, A căn 2 chia 4. Đây là hoành độ nè. Rồi tung độ là 0, cao độ là H chia 2. Đấy, bây giờ ta lấy vector AM này ta tích vào đây, AM. Đây, đây hai vector này tích lại với nhau nè, thì các em sẽ thấy ngay là nó sẽ bằng là A bình phương nhân H chia 4. A bình phương nhân H chia 4. Rồi, phải nhân lại nhé. A bình phương nè, nhân H nè, căn 2 nhân căn 2 là 2, đơn giản hết, như vậy chia 4. Rồi, kết quả cuối cùng. Vậy khoảng cách giữa hai đường thẳng MNAC bằng nè giá trị tuyệt đối của tích hỗn tạp rồi đem chia cho độ dài của tích có hướng. Đấy, cuối cùng là ta thay số vào thôi. Bằng nè, tích hỗn tạp ở trên ta được là A bình phương H chia 4. Lấy giá trị tuyệt đối thì vẫn như cũ thôi, chia cho độ dài của tích có hướng. Các em chú ý tích có hướng ở đây, AH căn 2 chia 2, lấy độ dài cũng là AH căn 2 chia 2. Rồi, rút gọn ta được là H đơn giản hết. Rồi, như vậy là nó sẽ ra là bây giờ ra bao nhiêu đây? Ra là A chia cho 2 căn 2. Viết lại thành là A căn 2 chia 4. Rồi, như vậy ta đã tính được khoảng cách
một cách dễ dàng thông qua cái tọa độ và không cần quan tâm lắm tới hình vẽ. Như vậy qua cái bài toán này ta thấy ngay, nếu em nào có khả năng tư duy tốt về hình học mà các em sử dụng được tính chất linh hoạt ở chỗ là cái hình bình hành NCPM thì bài toán giải quyết nhanh hơn rất nhiều. Tuy nhiên đó chính là cái điểm yếu của thí sinh mà cái khả năng về hình học thuần túy là hơi kém, thì các em có thể giải bằng phương pháp như thầy đã dạy trên bảng. Cái bước thứ nhất là bước quan trọng, nếu như em chuẩn bị cẩn thận bước này thì chỉ cần sau một vài bước tính toán ta sẽ tính được một cách chính xác. Như vậy ta đã kết thúc ví dụ số 2 ở đây, và ta kết thúc cái phần toán thi khối chóp tứ giác phần 1, và hẹn các em ở phần thứ 2. Thân ái chào các em.